Xin chào tất cả các bạn. Trong video hôm nay, mình cũng xin chia sẻ với các bạn cách chúng ta ủ rơm để làm phân bón hữu cơ cho cây trồng nha các bạn. Thì đối với cách này thì mình cũng có thể áp dụng được cho những cái loại rác thải hữu cơ khác như là rác thải nhà bếp này nha các bạn. Ở đây thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn áp dụng cái cách này đối với rơm nha các bạn, để chúng ta làm phân bón hữu cơ bón cho cây trồng. Sau đây thì mời các bạn theo dõi, mình sẽ tiến hành thực hiện nha các bạn. Thì đầu tiên thì chúng ta có rơm các bạn, rơm hoặc rạ hoặc là cỏ các bạn. Thì đây mình sử dụng rơm. Cái rơm này thì là cái thân của cây lúa các bạn. Khi người ta thu hoạch xong thì nó sẽ thải ra những cái rơm này. Chúng ta có mặt rỉ đường và cái men này các bạn. Trước tiên thì các bạn cho men vào nước, chúng ta khuấy đều cho nó hòa tan vào nước nha các bạn. Sau đó thì các bạn sẽ cho cái mặt rỉ đường này vào. Về cái liều lượng thì các bạn tùy theo cái số lượng rơm nhiều hết thôi các bạn. Thì đối với bao nhiêu rơm của mình đây, mình sử dụng nhiêu đây cũng đủ rồi. Và thứ hai thì các bạn có cái thùng để ủ này nha các bạn. Chúng ta cho rơm vào cái thùng xốp như thế này. Sau đó các bạn tưới cái hỗn hợp mà chúng ta đã pha trộn hồi nãy đó các bạn tưới lên trên các bạn. Rồi tiếp tục các bạn phủ tiếp theo một lớp rơm nữa các bạn. Các bạn tiếp tục là tưới cái hỗn hợp men của chúng ta lên trên. Các bạn cứ làm như vậy hoài nha các bạn, đến khi hết thì thôi nha các bạn. Các bạn mỗi lớp thì chúng ta tưới vậy để cho nó thấm đều nha các bạn. Các bạn đừng có để vô nhiều quá rồi chúng ta tưới một lần nó sẽ không đều, cái khả năng phân hủy rơm nó sẽ lâu hơn nha các bạn. Rồi sau khi tưới xong thì các bạn sẽ đậy nắp kín lại nha các bạn, để cho nó lên men và nó phân hủy cái rơm đó các bạn. Chúng ta để khoảng 5 ngày sau nha các bạn, rồi chúng ta hãy dỡ ra. Thì như mình nói ban đầu đó các bạn có thể áp dụng đối với những cái rác thải hữu cơ khác nha các bạn. Đây rác thải nhà bếp này các bạn, nhưng mà mình không có làm đối với cái này nha các bạn, mình làm rơm cho các bạn xem. Cái này thì nó dễ ủ hơn rơm nữa các bạn, vì cái này nó còn tươi, nó mau phân hủy hơn rơm rất là nhiều các bạn. Thời gian nó sẽ rút ngắn hơn rơm rất là nhiều. Rơm nó ủ rất là khó, cho nên là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm rơm thôi. Những cái vỏ trứng này nè các bạn, nó rất là tốt cho cây trồng nữa các bạn. Các bạn có thể ủ chung vô luôn là nó rất là tốt. Thì cái công dụng của cái vỏ trứng này thì các bạn cũng xem những cái video trước các bạn cũng biết rồi, mình đã sử dụng rất là nhiều cái này cho bón cho hoa màu của mình nha các bạn. Sau 5 ngày này các bạn, mình sẽ dỡ ra để coi thử nha các bạn. Các bạn có thể thấy là rơm của chúng ta nó xẹp xuống rồi các bạn. Đây các bạn, nó đã mềm lại và nó xẹp xuống do quá trình phân hủy của men đó các bạn, nó tác động vào rơm này các bạn. Bây giờ các bạn sẽ dùng một cái cây để chúng ta trộn lên nha các bạn. Các bạn có thể thấy cái lớp dưới nó mau phân hủy hơn này các bạn.
nó đã chuyển sang cái màu nâu đen rồi các bạn. Nó càng ở dưới sâu thì nó càng phân hủy càng nhanh này các bạn. Thì mình sẽ đảo cái lớp trên xuống dưới cho nó đều hơn các bạn. Rồi các bạn len chặt lại. Và bây giờ các bạn để nắp lại, chúng ta để một thời gian nữa các bạn. 20 ngày sau này các bạn. Đó, các bạn xem nè. Rơm nó đã phân hủy rất là nhiều rồi nè các bạn. Thì lúc này thì các bạn có thể sử dụng cái rơm này để chúng ta đem bón cho cây trồng các bạn. Thì chúng ta có chỉ việc là đưa trộn nó lẫn vào trong đất thôi các bạn. Rồi nó sẽ tiếp tục nó từ từ nó phân hủy ra để cho cây trồng chúng ta nó hấp thụ nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đem đi để bón cho cây trồng nha các bạn. Thì cái video mình đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn các bạn đã xem video. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha các bạn.